Các bạn thân mến, thay đổi một thói quen hay một tính cách của bản thân nhiều khi được ví như là dời non lấp bể. Vậy để hình thành, để nuôi dưỡng một thói quen mới thì chúng ta cần bao nhiêu thời gian? Bác sĩ phẫu thuật chỉnh hình người Mỹ Maxwell Maltz đã quan sát rằng cần ít nhất 21 ngày để bệnh nhân của ông quen với những thay đổi mới trên cơ thể của mình. Nhiều coach hay huấn luyện viên đưa ra con số là 30 ngày. Còn tiến sĩ Philippa Lely và đồng nghiệp ở Đại học London, Anh đã đưa ra mốc thời gian là 66 ngày sau khi thực hiện một nghiên cứu về việc hình thành thói quen hàng ngày với 96 sinh viên. Cũng có những con số khác nhau về số ngày như 90, 100 hay thậm chí 254 ngày cho việc hình thành và nuôi dưỡng một thói quen mới. Có thể bạn sẽ cảm thấy nhụt chí khi nghe đến những con số này. Nhưng thay đổi chính bản thân mình chưa bao giờ là một việc dễ dàng, nhất là chúng ta không được phép quên rằng những thói quen mà mình đang muốn sửa đã ăn sâu bám rễ, đã trú ngụ trong mình từ rất nhiều năm nay, thậm chí là từ khi mình còn rất nhỏ. Nên để thay đổi, chúng ta cần thời gian, cần sự kiên trì, bền bỉ, nhẫn nại, cần kỷ luật, ý chí sắt đá, cần một kế hoạch, thậm chí đào tàu búa lớn hơn là cần tới một vision, một tầm nhìn, và đặc biệt là cần phải tôi luyện hàng ngày, thường xuyên và liên tục. Tôi đã từng mở khóa học trong 21 ngày liên tục về điều hòa cảm xúc và cũng nhấn mạnh rằng 21 ngày chỉ là sự khởi đầu cho một thay đổi với những chuyển biến tích cực. Sự luyện tập phải được tiếp tục duy trì sau đó mới có một kết quả tốt hơn và lâu bền. Chẳng hạn như tôi là một người tương đối hoạt ngôn, rất thích chuyện trò giao tiếp đối với những đề tài mà tôi yêu thích và có thể nói hàng giờ mà không biết mệt mỏi. Nhưng tôi cũng nhận ra rằng đó không phải là một lợi thế nếu như không biết tiết chế. Và biết lắng nghe mới là thứ có thể giúp tôi làm tốt vai trò làm mẹ, làm thầy, làm coach của mình. Và vì thế, tôi đã tập trung vào rèn luyện kỹ năng này từ nhiều năm nay, mọi lúc, mọi nơi, trong mọi cuộc nói chuyện. Đương nhiên trong quá trình rèn luyện đó, có lúc tôi làm rất tệ, nhưng kể cả trong lúc thao thao bất tuyệt tôi vẫn nghĩ đến việc phải lắng nghe cả điều mình nói và sẽ nhớ lắng nghe khi người khác nói. Cho đến bây giờ, khi đã đạt được những tiến bộ đáng kể trong kỹ năng này, thì đây vẫn là thứ mà tôi muốn tiếp tục rèn luyện ở bản thân mình. Theo kinh nghiệm của tôi, thì chúng ta không nên ôm đồm và muốn thay đổi quá nhiều thứ một lúc. Chỉ cần xác định trước mắt một thói quen mình thực sự muốn thay đổi là gì, tập trung vào nó và luyện tập không ngừng, bất kể khi nào. Và nếu như những kế hoạch hay những phương pháp đối với chúng ta quá rắc rối và khó nhớ, ta chỉ cần viết ra câu thần chú của mình và niệm nó hàng ngày 3 lần, vào buổi sáng sau khi thức giấc, 1 lần trong ngày và 1 lần trước khi đi ngủ. Và với tôi thì câu thần chú để tôi luyện kỹ năng lắng nghe của mình là: tôi thấu hiểu vì tôi lắng nghe. Vậy câu thần chú cho thói quen mới mà bạn muốn rèn luyện hàng ngày là gì? Tôi sẽ rất vui nếu như bạn có thể chia sẻ nó ở phần comment ở bên dưới. Chúc các bạn thật nhiều kiên nhẫn và thành công với sự luyện tập của mình. Cảm ơn các bạn đã có mặt ở đây và cùng lắng nghe chia sẻ này của tôi. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào ngày mai.